Phiên chợ tình, em mua nhầm đôi tóc. Chuyện em thất tình, sao nhai đi nhai lại hoài với anh? Phiên chợ bông anh cầm nhầm bịch xà phòng, em ngu thế nói người ta đề phòng với em. Ủa, mấy cái chuyện lứa đâu ai mà biết trước được. Vì bây giờ nhìn cái chai nước hoa anh tặng, vẫn bị nhớ ảnh nha. Ủa chai nước hoa nhìn lạ quá vậy em? Nó giống cái chai xịt phòng nhà anh ghê luôn á. Xịt phòng đâu mà xịt phòng. Cái chai này thơm lắm á. Thơm như cái mùi lúa đôi chili vậy á. Trời ơi, người ta không tiếc, em tiếc làm chi? Tao đâu cho anh xem coi. Cái chai này hàng giả em ơi. Thiệt không? Thiệt. Hèn gì xịt ngứa gãi muốn ghẻ luôn á. Hèn gì xịt ngứa gãi muốn ghẻ luôn á. Trời nghe mùi hơi nhân sinh mệt mỏi rồi á. Em thử xem cái chai này xem. Chai này hả? Ừ. Ê, thơm ngọt nha. Ví dụ xịt chai này anh quay lại với không? Bảo đảm em có bồ mới mà em quên đi á, cái người tặng chai nước hoa giả cho em. Chắc Ủa? chắn luôn. Chắc chắn. Nói là có nha. Ok, hứa. Chuyện em bất tình sao đi nhai lại mà chứ.